Chào mừng các bạn đã đến với chuyện cười Hoàng Phi. Và sau đây là câu chuyện Có chết cũng không khai. Một buổi tối, hai vợ chồng đang xem tivi, bỗng nghe tiếng la hét đập phá đồ đạc bên nhà hàng xóm. Anh chồng nói: "Để anh qua bên đó xem có chuyện gì." "Việc nhà người ta thì kệ người ta, anh lắm chuyện làm gì cho mệt." "Nếu chửi nhau không thì mặc kệ, nhưng đánh nhau thì anh phải can ngăn chứ." Chồng đi được một lúc thì hớt hải chạy về: "Sợ quá em ơi." "Bên đấy sao vậy anh?" "Đang đánh nhau to lắm, vác cả dao." "Sao anh không ngăn họ lại?" "Không biết bằng cách nào mà con vợ trói được tay thằng chồng vào thành giường, tay lăm lăm cầm con dao." "Cụ thể là sao, kể cho em nghe thử." "Con vợ bắt lão khai ra con bồ nhí là con nào để nó xử, bằng không nó sẽ cắt của quý của lão." "Ủa, mà em đi đâu vậy?" "Em sang xem thế nào." "Sao bảo chuyện nhà người ta không quan tâm mà." "Em chỉ sang xem lão có khai ra không thôi." "Không khai để nó thiến à?" "Bà mẹ nó chứ, nhưng lão đã hứa với em là có chết cũng không khai ra em rồi cơ mà." Chồng đi uống rượu về khuya, thấy vợ nằm quay mặt vào tường ngủ, bèn rón rén cởi quần áo, leo lên giường nằm ôm vợ. Thấy vợ thức nhưng vẫn nằm im, bèn dỗi: "Ít nhất thì cũng phải quay lại xem là chồng hay thằng hàng xóm chứ." "Quay gì mà quay, hàng xóm thật thì nó đã dựng ngược hết lên rồi." Một hôm, đi uống rượu say về khuya, anh chồng đành phải ngủ trên sofa trong phòng khách. Nửa đêm, bỗng nghe cô vợ la hét trong phòng ngủ. Anh ta vội lao vào thì thấy một bóng đen leo qua cửa sổ và biến mất trong màn đêm. Anh chồng sốt ruột hỏi vợ: "Kẻ trộm hả em?" Chị vợ vẫn chưa hết sợ, lắp bắp nói: "Không phải trộm, mà là thằng biến thái. Nó hấp diêm em tới 2 lần đấy." Anh chồng thấy vợ nói thế, ức quá gắt ầm lên: "Trời ơi, thế sao em không hét lên từ đầu hả?" Chị vợ thấy chồng cáu, vội chống chế: "Lúc đầu em cứ tưởng là anh. Nó làm cái thứ nhất tới 30 phút thì em đã nghi nghi không phải anh rồi. Xong nó làm cái thứ hai thì em mới biết là nhầm. Vì không bao giờ anh làm nổi 2 cái, và cũng không bao giờ một cái anh làm quá 5 phút." Trong giờ học tâm lý, khi giáo viên vừa giảng bài xong, một nam sinh ngồi cuối lớp rụt rè đặt câu hỏi: "Thưa thầy, làm thế nào để phân biệt giữa căng thẳng, lo sợ và hoảng loạn ạ?" Giáo viên nhìn cậu với ánh mắt trìu mến, điềm tĩnh đáp: "À, ba cảm xúc đấy, theo ví dụ về cấp độ thế này. Căng thẳng là khi biết vợ có thai, lo sợ là khi biết bạn gái có thai, và hoảng loạn là khi cả hai có thai cùng lúc." Cậu nam sinh gật gù tỏ vẻ đã hiểu vấn đề, nhưng vẫn tiếp tục hỏi:
Thế có khi nào cả ba trạng thái cảm xúc, căng thẳng, lo sợ và hoảng loạn xuất hiện cùng một lúc không ạ? Nghe xong câu hỏi, giáo viên trả lời dứt khoát. Có, là khi em biết tin vợ và bạn gái có thai cùng lúc, trong khi bản thân mình lại vô sinh. Anh chồng lười. Cô vợ nói với anh chồng: cái bếp điện không thấy nóng, anh xem thế nào sửa giúp em đi. Cô vợ vừa nói hết câu, anh chồng đã gắt lên: sửa gì mà sửa, tôi đâu phải thằng thợ điện. Nói xong liền ra xe đi luôn. Ngày hôm sau, cô vợ lại nói: cái bàn ăn nhà mình gãy một chân rồi, anh đóng lại giúp em nhé. Anh chồng lại gắt lên: đóng bàn đóng ghế gì, tôi đâu phải thằng thợ mộc. Nói xong anh lại lên xe đi ngay. Chiều về, anh chồng thấy vợ đang nấu ăn bằng bếp điện. Nhìn sang thấy cái bàn đã có đủ 4 chân. Ngạc nhiên quá, anh ta liền hỏi vợ: ai sửa mấy thứ đó vậy em? Dạ, em nhờ anh hàng xóm sửa giúp rồi. Thế lão ta lấy bao nhiêu tiền? Anh ấy bảo vá cho anh ấy cái quần đùi rách đũng, hoặc cho anh ấy vui vẻ một cái. Thế cô nhận vá cái quần đùi rách cho hắn chứ? Anh bị điên à? Tôi đâu phải cô thợ may. Trời đã khuya, trên xa lộ vắng, có một cô gái trẻ với mái tóc xõa dài đang vẫy gọi taxi. Đặc biệt là trên người cô ta không còn một mảnh vải che thân. Sau khi lên xe và đã đi được một đoạn đường dài, cô ta cảm thấy bực mình vì gã tài xế cứ nhìn cô qua kính chiếu hậu mãi mà không chịu nhìn đường lái xe. Cô gái hỏi với vẻ bực bội: bộ từ nhỏ đến lớn anh chưa thấy phụ nữ khỏa thân hay sao mà nhìn tôi dữ vậy? Gã tài xế bối rối trả lời: à, cái đó thì tôi đã thấy nhiều, nhưng tôi đang tự hỏi là không biết cô cất tiền ở đâu để trả tôi. Trong giờ sinh vật học, thầy giáo giảng: khi người ta hoạt động sinh lý thì người ta đã tiêu hao một năng lượng đáng kể. Mỗi lần như vậy tương đương với việc xúc 1 tấn than. Bỗng nhìn thấy ở cuối lớp có một học sinh đang ngáp dài ngáp ngắn. Thầy giáo bực mình quát: cậu kia, tối qua làm gì mà bây giờ ngồi ngáp hả? Dạ thưa thầy, tối qua em xúc 3 tấn than ạ. Chuyện 2 con bọ chết. Có 2 con bọ chết nói chuyện với nhau: tao sống trên râu của thằng cơ trưởng, được đi khắp nơi vui lắm. Nhưng mỗi lần đáp xuống thì nó uống rượu nhiều không thể tưởng tượng được, làm tao say mềm, tao tức lắm. Thì tao kêu mày chuyển sang dâu con tiếp viên, sao mày không nghe? Chỗ nó vừa ấm lại vừa thơm, thật là sướng.
Thì tao cũng nghe lời mày đó. Tao vừa chuyển qua đó thì sáng hôm sau lại ở trên dâu thằng cơ trưởng. Vậy mới tức chứ. Có một cô gái rất thích đi săn. Ngày nọ, cô ấy vào trong rừng, thấy một con gấu sau bụi rậm. Bèn giương cung lên bắn. Bắn xong không thấy gấu đâu, bèn mon men đến bụi rậm xem thử. Ai dè bị con gấu túm cổ và nói: Ha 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 ha, giờ cô có hai lựa chọn. Hoặc bị tôi bóp cổ cho đến chết, hoặc cúi xuống chống hai tay và đưa mông đây. Vì ham sống, cô đành cúi xuống cho gấu làm. Sau khi được thả ra trở về thị trấn, cô tìm mua một cây súng lớn hơn và quyết tìm gấu để trả thù. Lần này cô nhắm thật kỹ. Đoàng! Không thấy gấu đâu. Đang còn ngơ ngác, con gấu lại xuất hiện sau lưng, nắm cổ cô và nói: Bây giờ thì biết làm gì rồi chứ hả? Và cô gái lại cúi xuống cho gấu làm tiếp. Lần này được thả về, cô tìm mua bằng được khẩu súng cối lớn hơn và hớn hở quay vào rừng. Bùm! Con gấu vẫn chưa chết. Nó lại xuất hiện, chán nản, lắc đầu và gấu nói: Có thật là cô muốn đi săn hay là... Mẹ ơi, cô giúp việc nhà mình bị sao ý. Sao con nói vậy? Bị sao là sao? Cô ấy cứ sờ chim con và... Vậy cũng bình thường mà. Ai cũng thích sờ chim trẻ con, có gì lạ đâu. Có mà, tại cô cứ vuốt ve rồi nói: Chu choa, y chang bố. Chiếc xe ma. Vào một ngày nọ, một người đàn ông tan ca về khuya. Ông ta leo lên một chiếc xe buýt và ngủ thiếp đi lúc nào không biết. Thời gian vẫn trôi đi, ông ta vẫn ngủ và xe buýt vẫn chạy. Chợt ông ta giật mình thức giấc và thấy xung quanh mình không còn ai cả. Đường phố thì cũng vắng tanh, tài xế cũng biến đầu mất tiêu luôn. Nhưng một điều kỳ lạ, đó là xe vẫn lăn bánh một cách chậm rãi. Ông ta hoảng hốt thét lên: Cứu tôi với! Không ai trả lời. Bỗng có tiếng thét lên từ phía sau: Cứu gì thằng kia? Xuống đây đẩy xe phụ tao coi.